tớ rất yêu ông của tớ ông kể cho tớ nghe nhiều câu chuyện hay trong khi đi dạo <laughs> tớ yêu bà vô cùng bà đan cho tớ những chiếc khăn thật đẹp <laughs> tớ yêu mẹ lắm mẹ dạy tớ nấu thật nhiều món ăn ngon và biết quan tâm đến mọi người <laughs> tớ luôn yêu bố bố dạy tớ học bố giải đáp mọi thắc mắc của tớ <laughs> anh dạy tớ đạp xe anh tập thể dục cùng tớ tớ rất yêu anh trai của mình <laughs> Chị gái tớ rất dễ thương, chị hay nhường tớ trong các trò chơi. <laughs> em của tớ rất đáng yêu, tớ hát ru cho em ngủ mỗi ngày. Tớ yêu gia đình của mình, gia đình tớ luôn vui vẻ bên nhau. <laughs>